COVID-19 hôm nay, hơn 21.000 ca ra viện, 3.513 trường hợp mắc mới. Ngày 10 tháng 10, Bộ Y tế cho biết số ca mắc mới COVID-19 trong ngày giảm sâu, với 3.513 trường hợp tại 41 tỉnh thành. Số bệnh nhân ra viện là hơn 21.000 trường hợp, số ca tử vong giảm. Tính từ 17 giờ ngày 9 tháng 10 đến 17 giờ ngày 10 tháng 10, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 3.528 ca nhiễm mới. Trong đó 15 ca nhập cảnh và 3.513 ca ghi nhận trong nước, giảm 999 ca so với ngày trước đó tại 41 tỉnh, thành phố. Có 1.211 ca trong cộng đồng, cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 1.067, Bình Dương, 782, Đồng Nai, 662, An Giang, 128, Bình Thuận, 109, Kiên Giang, 94, Long An, 77, Tiền Giang, 64, Tây Ninh, 59, Cà Mau, 48, Cần Thơ, 41, Khánh Hòa, 40, Đồng Tháp, 39, Bạc Liêu, 38, Hậu Giang, 30, Trà Vinh, 29, Gia Lai, 25, Hà Nam, 22, Hà Giang, 18, Bình Phước, 16, Thanh Hóa, 14, Quảng Trị, 14, Quảng Ngãi, 12, Bến Tre, 12, Ninh Thuận, 12, Đắk Nông, 11, Vĩnh Long, 10, Bình Định, 7, Bà Rịa, Vũng Tàu, 6, Phú Yên, 5, Vĩnh Phúc, 5, Quảng Nam, 3, Thừa Thiên Huế, 2, Hải Dương, 2, Bắc Ninh, 2, Đà Nẵng, 2, Lai Châu, 2, Hà Nội, 1, Hà Tĩnh, 1, Sơn La, 1, Kon Tum, 1. Như vậy trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua đang được kéo thấp, với 4.435 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 839.662 ca nhiễm, đứng thứ 41 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 155 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 8.529 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 835.036 ca, trong đó có 779.382 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 7 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Hòa Bình, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Phòng, Thái Bình. Có 12 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Phú Thọ, Ninh Bình, Bắc Ninh, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Lào Cai, Hà Giang, Lai Châu, các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Thành phố Hồ Chí Minh 410.128, Bình Dương 222.082, Đồng Nai 54.989, Long An 33.303, Tiền Giang 14.541. Về tình hình điều trị, trong ngày có 21.398 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 782.199 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5.014 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.391, thở oxy dòng cao HFNC 788, thở máy không xâm lấn 145, thở máy xâm lấn 668, ECMO 22. Về số bệnh nhân tử vong, trong ngày ghi nhận 113 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh, 82, Bình Dương 12, Ninh Thuận 6, Long An 4, Đồng Nai 3, Tây Ninh 1, Bình Phước 1, Đắk Nông 1, Đắk Lắk 1, Cà Mau 1, Bà Rịa, Vũng Tàu 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 119 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 20.555 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 135 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 30 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 9 tháng 10 có 1.284.099 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 53.231.969 liều, trong đó tiêm một mũi là 38.259.436 liều, tiêm mũi 2 là 14.972.533 liều trong ngày. Bộ Y tế cũng có công văn chỉ đạo các tỉnh, thành phố coi công tác tiêm chủng vaccine COVID-19 là nhiệm vụ trọng tâm, ưu tiên hàng đầu trong giai đoạn hiện nay. Chỉ đạo các đơn vị liên quan khẩn trương tiếp nhận vaccine ngay sau khi được phân bổ và đẩy nhanh hơn nữa tiến độ tiêm chủng cho các đối tượng từ 18 tuổi trở lên. Ưu tiên cho các đối tượng từ 50 tuổi trở lên đảm bảo an toàn, hiệu quả. Tăng nhanh độ bao phủ mũi 1 và triển khai tiêm mũi 2 cho những đối tượng đã tiêm mũi 1 đủ thời gian.